Vua thợ xây xin chào tất cả các bác. Hôm nay em giới thiệu cho các bác về cách để đánh thăng bằng. Các bác nhìn này, em đã lấy mốc là cốt này là cốt 1 mét của em nha em. Trước khi vào xây chúng ta phải làm cái mốc tất cả các đầu cột đánh dấu lại. Đấy, 1 mét. Đấy. Tiếp tục. Đấy. Cột nào cũng có nha các bác nhá. Đấy. Tiếp tục. Đấy, đánh dấu vào cốt 1 mét. Để xây cho đảm bảo đúng kỹ thuật và cũng là để dạ cửa sổ chuẩn đét luôn các bác ạ.